tổn thương xung quanh ngày càng dày lên. the Sau khi translucent area is not clear anymore. sau đó thì khoang xương được lấp đầy bởi xương mới hình thành mô sẹo. Sau khi tiến hành nạo After vét, second dredging method, and now it passed 13 years after treatment, so there is no và bây giờ recovery. đã là hơn 13 năm sau khi điều trị và bệnh nhân không cho thấy tái So phát sau next khi is myocystic aneurysoma in 19 years old female. In this case, tiếp theo là một u men thể đa buồng ở bệnh nhân 19 you tuổi, will nữ 19 see tuổi. the septum inside of the regions. Trong trường hợp này, bạn sẽ thấy vách ngang bên trong tổn thương. And here is like scalloped shape. If the deflation and biopsy are performed in one of cysts, like here, Quá trình giảm áp và sinh thiết chỉ được thực hiện ở reduction một of các nang. the size will be started in only one cyst. Thì việc giảm kích This thước của u makes chỉ sẽ xảy difficult ra ở một to nang. approach other Điều này sẽ regions gây at khó enucleation. khăn cho việc tiếp cận các tổn thương khác khi bóc We tách khối try u. to remove all the septum at deflation to make Vì vậy, the chúng myocystic tôi cố gắng cắt bỏ tất aneurysoma cả các nang chắn áp cystic để regions. biến tổn thương đa buồng thành một tổn thương đơn buồng. This picture shows how to remove all the septum. The covered Thì này cho thấy làm thế is nào để loại bỏ cut tất cả các vách and nang. refracted or elevated. Chúng tôi rạch niêm mạc ở phía trước tổn thương, lệch bạc, sau đó rồi để kiểm tra chất lỏng bên trong. To check the fluid inside of the region. Clear brown liquid indicates Chất lỏng màu nâu cho thấy đây khả năng cao là u men. Then all septum is cut or removed out to make all cysts Sau đó tất cả continuous. các vách ngăn được loại bỏ Finally, the để làm cho wound tất is kept open. sau đó tất cả các vách ngăn được loại bỏ để làm tất Here is cả the các nang thông với nhau, cuối cùng vết thương được of this giữ để mở áp, case. giữ mở để mở áp. At initial visit, Dưới đây là quy trình điều trị của trường hợp này. after deflation, Sau khi giảm you áp, will find we removed all septum bạn có thể thấy là inside việc loại bỏ tất cả các vách ngăn là khôi phục đường viền xương trên hình ảnh you also X-quang find này. the recovery of the bony outline a little bit. Có thể thấy được sự I'm khôi phục của sorry. đường viền xương sau Furthermore, khi giảm áp. maybe you can find the recovery of the mandibular canal Bạn có thể thấy được sự hồi phục của ống thần kinh hàm dưới. after enucleation and after first dredging. The translucent area is recovered like this. This patient received 3 times of dredging Đây là hình ảnh sau khi and now 4 dredge, times sau khi dredging, nạo vét 3 lần. and it passed 6 years. Và đây là hình ảnh sau khi You sau will 6 năm. see the involved teeth in the region is preserved. Có thể thấy là chúng tôi đã giữ lại cái răng mà liên quan đến tử thương. This is a final case of the most complicated and difficult to be treated with dredging Đây method. là trường hợp cuối cùng của các và cũng là các phức tạp có xử lý nhất bằng phương pháp nạo vét. Is observed in the angle to Tổn lamens thương dạng tổ of the ong mandible. và dạng đặc được quan sát thấy ở And ốc hàm cystic cánh lên xương lesion hàm dưới. is in the Tổn thương body dạng nang of the ở phần thân mandible. của xương hàm dưới. In the upper row of CT image shows loss of bony outline Trong and CT ở hàng trên có thể mất đường viền xương và còn lại các cái xương sót lại ở xương hàm dưới. Trong hình ảnh MRI ở hàng phía dưới cho thấy cyst in the anterior area u dạng nang ở vùng phía trước và khối u dạng đặc ở phía sau. The important strategy for this complicated tumor has 2 points. Chiến lược quan trọng đối với khối u phức tạp này là có 2 điểm. How to avoid the fracture Tiên đó là làm thế nào để tránh gãy xương sau khi bóc tách khối u. From where should we start the surgery? Thứ hai là chúng ta nên bắt đầu cuộc phẫu thuật này từ đâu. Was fractionated enucleation to avoid the Quyết định của chúng tôi đó là chia tách quá trình bóc u thành 2 lần để tránh gãy xương. Should be started from posterior to anterior. Quá trình bóc u được tiến hành bắt đầu từ phía sau đến phía trước. We start from anterior region, the region shrink after. Bởi vì nếu chúng ta bắt đầu tổn thương từ bóc tách tổn thương từ phía trước, tổn thương sẽ co lại sau khi bóc tách, dẫn đến rất khó tiếp cận với các tổn thương phía sau. Patient received 5 times operation under general. Bệnh nhân này đã được phẫu thuật 5 lần dưới gây mê toàn thân và 2 lần phẫu thuật dưới gây mê tĩnh mạch trong vòng 2 năm. Anesthesia in 2 years.
fast enucleation at Raymer's part, tumor and all trabecula were Đầu tiên removed chúng tôi bóc to tách khối make u a đặt simple bánh lên bony trên hàm cavity dưới. in this Khối u và tất cả các bé xương Raymer's được loại bỏ để tạo area. ra khoảng xương lớn, khung đơn độc ở cánh trên. Here is the treatment course of this case. Đây là quá trình điều trị của trường hợp này. After deferration and Sau khi biopsy, giảm áp và sinh thiết, the region showed no change. tổn thương không có thay đổi gì. After inoculation in Raymer's Sau khi bóc tách area, khối u ở cánh lên, you can find the Raymer's area is changed to simple bony có cyst. thể thấy là ở cùng cánh lên được thành I tổn thương mentioned dạng with mang this tổn thương inoculation, dạng the first dressing một vùng đơn độc. I'm sorry. Inoculation at angle area. Sau khi bóc tách khối u ở At phía this góc hàm, procedure, I mentioned that the first dredging procedure was performed at Raymer's tôi đã đề area. cập rằng với quy trình này thì quy trình nạo vét đầu tiên được tiến hành tại khu vực cánh cao. At enucleation of the body area, translucency was Khi chúng tôi decreased bắt đầu at tiến the hành bóc tách Raymer's khối u ở area vùng tâm xương by hàm the dưới formation thì xương mới và mô sẹo đã được hình thành và quan sát ở vùng cánh lên và góc 15 hàm. years after the final dredgings, 15 năm there sau, were no 15 năm recurrence. sau lần nạo vét cuối cùng In thì this chúng tôi case, không còn molars không quan sát thấy bất were cứ sự tái phát nào. extracted and premolars received apicoectomy because the small Trong compartment trường hợp này thì các răng hàm đã được nhổ, các răng liên và các răng was tiền hàm được phẫu observed thuật cắt cuống, in ring of the root. bởi vì chúng tôi quan sát thấy một phần nhỏ khối u được hình thành ở mặt mũi của cái xương răng. This case 2 years before. Chúng tôi đã công bố ca If lâm you sàng are này 2 năm trước. interested, Nếu bạn please quan tâm, check journal mong bạn vui lòng đọc bài báo của chúng tôi được đăng trên tạp chí phẫu thuật răng hàm mặt y học và bệnh học. We also applied the dredging method to recurrent ameloblastoma. Chúng tôi cũng áp dụng phương pháp nạo vét cho các trường hợp u nang Dr. tái phát. Kakuguchi published the case report. Đồng nghiệp của tôi, with bác sĩ recurrence Kakuguchi đã công bố báo cáo case trường hợp last tái phát year. được điều trị bằng phương pháp nạo vét vào năm ngoái. I will mention the point should be considered before planning operation. Tôi sẽ đề cập đến các điểm cần phải xem xét trước Actually, khi lập this kế is hoạch the phẫu thuật. OKC case in left side of the mandible. Đây là một trường hợp We nang răng sừng also hóa apply ở bên trái của xương hàm method dưới. to OKC patients. Trên phim panorama bạn có thể thấy đường viền xương không còn rõ ràng. Bony outline is not clear. Here and here. Chỉ một vài vị In trí mà vẫn còn 3D thấy đường viền CT xương. image, you can find the loss of cortex Trên around phim the cyst. CT, The most bạn có thể thấy được sự mất important bỏ xương xung quanh khối u. is whether periosteum is intact. Vấn đề quan trọng nhất ở đây đó là màng xương còn nguyên vẹn hay không. In CT image, at bony of the mandible, Trong hình ảnh the CT ở thân surrounding xương hàm dưới, tissue, such as platysma, các mô xung quanh khối u medial như cơ bản pterygoid cổ, cơ muscle, chân bướm trong is seemed to be pressured out by the có vẻ cyst. như bị chèn ép bởi khối At u. the angle, you can find the cyst is Tuy nhiên penetrating ở góc hàm, into ở phần góc hàm bạn có thể muscle thấy muscle. khối u xuyên cả vào cơ cắn. At the mandibular foramen level, masseter Ở ngang and mức medial lỗ xương hàm, ở pterygoid ngang mức lỗ hàm muscle dưới, is pressured cơ out. cắn và cơ chân bướm trong thì bị đẩy At ra the ngoài. mandibular notch, the border Ở vị trí hõm between sigma, cyst and surrounding tissue is not ranh giới clear. giữa u nang và mô In xung quanh such không rõ ràng. case, it is difficult to predict the dredging method will work successfully or not. Trong trường hợp đó rất khó để dự I đoán will rằng liệu phương pháp decide nạo vét sẽ the hoạt động thành final công hay không. operation procedure after deferration. If the recovery of the bony outline Tôi sẽ quyết định in quy trình here điều trị and cuối there cùng sau khi giảm áp. will be found after deferration, which means the region are wrapped by the intact periosteum. Nếu bộ xương phục Same, hồi sau khi giảm áp, I will apply dredging method. có nghĩa là tổn thương được bao bọc bởi màng xương còn nguyên Cyst vẹn. is Sau đó tôi sẽ remaining áp dụng in phương the pháp nạo vét. muscle or other surrounding tissue. Nhưng nếu u vẫn còn trong các cơ và các mô Resection xung quanh, should be recommended. tôi sẽ This case tôi was so lên lucky lên các quả trị because đẹp. I found the recovery of the bony outline after Trường hợp này thật là may deferration. mắn vì tôi đã tìm thấy được So sự phục hồi I của vỏ did xương sau khi giảm dredging áp. method to this case. During the treatment, Vì vậy tôi đã quyết định thực hiện phương pháp nạo vét cho periosteum trường hợp should be này. treated protectively. Đây là quy trình điều trị. Don't break Phương the pháp là quy periosteum. trình điều trị bằng phương pháp nạo vét Otherwise, đối the với trường hợp region bệnh nhân này. is spread into around the tissue easily. Trong quá trình điều trị thì màng xương nên được bảo vệ. Another point is the self-management Nếu by the không nào vỡ màng patient. xương là không tổn thương sẽ lan ra các mô xung quanh. Patient
is instructed Một điểm not to nữa là take người a bệnh hard meal cần phải chăm sóc like a tổn thương. meat or hard Bệnh nhân được hướng dẫn là không ăn to thức ăn avoid cứng the như thịt, fracture bánh mì during cứng để the tránh gãy treatment. xương trong quá trình điều trị. I have experienced some cases with the cracks of the bone after eating the meat, Tôi đã gặp một số trường hợp bị nứt xương and sau the khi ăn thịt, patient needs to irrigate after each meal là bệnh nhân to cần bơm avoid rửa sau mỗi bữa ăn để infection tránh nhiễm trùng caused by the food do impaction. thức ăn mắc kẹt trong khoang xương. I will show you the limitation of dredging method. Tôi sẽ cho In bạn this thấy một vài hạn chế của picture, phương pháp nạo vét. you will find a solitary multicystic lesion in the mandible. Trong hình này bạn sẽ thấy tổn thương đa nang đơn độc ở hàm dưới. It is difficult to remove all bony septum to make the region single bony cavity. Hình này rất là khó để lấy hết các vết ngăn xương để làm cho tổn thương thành một hốc xương duy In nhất. this case, should be treated by resection. Trong trường hợp này thì kết quả mô Actually, học in histopathological findings showed microcystic lesion cho thấy tổn thương vi nang nằm rải rác ở trong are xương. scattering in the bone. Vì vậy tôi đã thực I hiện các đoạn performed xương. resection to this case. Tôi đã thực hiện các đoạn xương hào trong trường hợp. And the other point is, I will explain the unknowing condition of the ameloblastoma in this case. In orthopantomogram, the translucent lesion is found in the anterior mandible with clear border. In the bony CT image, the clear border is found in the mandible, but in the soft tissue CT image, the border of the mass is not clear, especially in anterior part. What happened in this region? The mass is sticking out in the mouth. I took the specimens from alveolar portion and inside the bone. Pathologists found squamous cell carcinoma in alveolar mass and ameloblastoma in the mandible. In this case, the resection and reconstruction with fibula cutaneous flap were performed. All specimens were examined, and the final pathological diagnosis was acanthomatous ameloblastoma. This may mean the ameloblastoma, which came out the bone, was modified in the mouse. We also consider about the malignant transformation of ameloblastoma during the treatment. The regular follow-up is the most essential part of dredging method. In this picture, you will see a translucent area is present in the mandible. We experienced around 50% of recurrence between 2 to 30 years after surgery. So a continuous and regular follow-up is essential with conservative treatment, including dredging method. We mentioned that dredging method should not be applied if the patient is not fully motivated for a long-term duration of follow-up. This is the final slide of my presentation. The aim of dredging method are removing tumor completely and accelerating new bone formation. To achieve these aims, you need to remove healthy tissue at dredging procedure to check all specimens histopathologically and to remove scar tissue every 2 to 4 months. Long-term regular follow-up is essential for the treatment of ameloblastoma with dredging method. If you are interested in dredging method, please refer our papers. I also contribute to textbook published in year 2019 by Professor Beni Latif at the University of Indonesia. In this textbook, concept and the procedure of dredging method is detailed. This is my colleagues in oral and maxillofacial surgery, Hokkaido University. After COVID-19 pandemic,
please come to our university. You can enjoy all seasons. And you also enjoy the delicious food of Hokkaido, sushi and Genghis Khan with lamb meat and king crab. Think I'm warm. Thank you. Và cảm ơn bài báo cáo của thầy Ohiro. Thì tôi xin thay mặt ban tổ chức xin lỗi là trong cái báo cáo này nó có một số cái lỗi kỹ thuật, rồi là bạn phiên dịch thì đang là một học sinh của thầy Ohiro ở bên Nhật Bản, và bạn phiên dịch từ Nhật Bản, cho nên là cái tiếng nó cũng bị vang và có một cái số lỗi về cái đường truyền, cho nên là nó bị ngắt đoạn và nó bị lặp lại. Congratulations on your professional quality of your presentation. Now the attendants have some questions for you. Trang dịch câu hỏi sang cho thầy Ohiro Trang nha. Câu hỏi thứ nhất là mổ nạo vét tối đa là bao nhiêu lần? Và nếu tế bào u vẫn còn xuất hiện ở mô bệnh học thì có cần chuyển sang cắt đoạn không, thưa thầy? The first question is how many times is maximum that we can perform the dredging method? Okay. Thank you for your question. Can you hear me? Do you hear me? Yes, we can hear you. Yeah. Okay. Yeah. Actually, the times of the dredging method is depend on the size of the regions. Okay, we do the dredging method until the region will be filled out by the newly formed bone. Maybe maximum time is, in my experience, it's around 5 times. So you mean that even more than 5 times is still okay? Actually, we stop the dredging method if the regions are filled by the bone. Maybe the ramus region and angle and body of the mandible is damaged by the ameloblastoma. So always we finish within 5 times of the dredging method. Câu trả lời của thầy đó là phần lớn thì trong các ca mà thầy đã trải qua đến hiện tại là đến 5 lần thì thầy vẫn có thể tiến hành phương pháp nạo vét được ạ. Another question is in case you detect the tumor in the histopathological sample, will you carry out the dredging method or will you resect mandible instead? What do you mean the tumor is a cancer? Yes. Tumor in the sample. Mm-hmm. Will you carry out dredging method or will you go to the resection? No. Dredging method, that means we check the specimens pathologically every time. So if we find the residual tumors in the scar tissue or newly formed bone, we still repeat the dredging. Yes. Câu trả lời của thầy đó là nếu mà tìm thấy khối u ở trong cái sample mà mỗi lần mình nạo vét xong á, thì thầy sẽ tiếp tục nạo vét cho đến khi nào mà cái kết quả giải phẫu bệnh đấy không còn u thì thôi ạ. Tức là bệnh nhân sẽ phải trải qua rất nhiều lần phẫu thuật cho đến khi nào mà không còn u trong cái sample mà mình lấy được ở cái lần nạo vét ấy. Thank you. The other question is, what are your solutions for preventing the mandibular fracture after dredging? Solution to prevent. Solution. Okay. So yes, for large regions,
we do the we perform the dredging the part by part. Okay, start from the lamers and then go to the angle and finally to lamers. Hết And you câu also hỏi chưa? mentioned in the slide that Yeah, and the other thing is the patient should be take a soft food like noodles or steamed rice to avoid the fracture. Câu hỏi đó là câu hỏi dành cho thầy đó là khi mà mình tiến hành dùng phương pháp nạo vét này thì làm nào để ngăn chặn được cái gãy xương trong giữa cái quá trình giữa các lần nạo vét ấy. Thì thầy có nói là đối với các cái tổn thương rất là lớn ấy thì mọi người cũng cân nhắc là sẽ tiến hành chia cái việc bóc tách khối u thành nhiều lần khác nhau á, để tránh làm cho cái xương nó trở nên quá mỏng. Thứ hai nữa có hai cái vấn đề thứ hai đó, bệnh nhân thì chắc chắn là luôn luôn được nhắc nhở đó là phải ăn các thức ăn mềm để tránh kiểu tạo quá trình tác động lực lên xương á, để tránh gãy xương trong giữa các lần điều trị. Có hai cái vấn đề thế, thứ nhất là bệnh nhân thì lên ăn đồ ăn mềm, và thứ hai đó là thì nếu mà tổn thương lớn ấy, có nguy cơ gãy xương cao thì sẽ chia làm nhiều lần phẫu thuật. Hay. Vâng ạ. Còn câu hỏi nào nữa không hả thầy? Vẫn còn câu hỏi nữa. Vâng, bạn Trang có thể dịch giúp câu hỏi là phẫu thuật này có chỉ định khi u men xương lấn mô mềm không? Và tỷ lệ thành công của phẫu thuật này là như thế nào? Chỉ định trong những trường hợp nào để có thể thành công? Is the dredging method applied for the soft tissue amyloblastoma? Soft tissue amyloblastoma. Actually, if the amyloblastoma invade into the soft tissue, so that means the amyloblastoma is breaking the periosteum. In this case, we just do resection, because to treat the amyloblastoma by dredging method, the periosteum is very important. So that's why if they are remaining in the soft tissue, we just do resection. Resect the tumor. Yeah. Yes. Câu trả lời của thầy là đối với trường hợp u men ấy, muốn điều trị bằng phương pháp bảo tồn này thì điều quan trọng nhất đó là cái màng xương phải còn nguyên vẹn. Trong trường hợp mà khối u mà đã xâm lấn vào mô mềm và màng xương không còn nguyên vẹn thì bây giờ mình chỉ có là nếu mà tổn thương từ trong xương ra thì mình sẽ resection thôi ạ. Mình sẽ cắt bỏ khối u đấy ạ. Cắt bỏ khối u như phương pháp thông thường ấy. Periosteum is important. Yes. Và thầy có nói là cái màng xương là rất là quan trọng. Nếu mà cái màng xương mà đã bị vỡ rồi ấy, thì sẽ không thể sử dụng phương pháp nạo vét này nữa. Vâng ạ. Thầy có thể lặp lại cái câu hỏi vì em nhớ là có mấy phần nhưng mà em không nhớ hết các phần câu hỏi. Cái ý nữa là chỉ định phẫu thuật nạo vét này cho những trường hợp nào để có thể thành công? What is the selection criteria for the patient to ensure the high success rate of this method? Okay, actually, our recurrence rate is around 15%. 15%. I mean, the selection criteria of the patient. See, most important thing is the patient will come to our hospital for a long time. Okay, of course, we can do all of the patient the dredging method, but the most important thing is the long-term follow-up. If the patient doesn't come to our hospital for more than 10 years, so we educate the patient to come more. Otherwise, we do resection. I see. Is there any relationship between the histological pattern of the patient and the failure rate? Is there any correlation between the histological pattern of the patient and recurrence rate? Yeah. Actually, I didn't show the data today, but we have the data with the follicular type of amyloblastoma has a high recurrence rate compared to the Prex form. Yeah. Yes, I see.
thầy có trả lời cho câu hỏi này, đó là cái phương pháp nạo vét này thì thật ra là được áp dụng cho tất cả các trường hợp mà mô bệnh học của u men, nhưng mà thế nên là cái yếu tố quan trọng nhất để quyết định thành công của phương pháp này chính là động lực của bệnh nhân. Nếu bệnh nhân có thể đến viện được nhiều lần để bởi vì cái phương pháp nạo vét này phải tiến hành rất là nhiều lần. Thầy có nói là maximum mà thầy đã tiến hành là 5 lần. Với trường hợp mà còn về phải giải phẫu bệnh, về mặt giải phẫu bệnh thì các thầy có quan sát được là cái trường hợp follicular, cái trường hợp mà u men thể đặc mà có thể giải phẫu bệnh là dạng nang ấy, thì là có tỷ lệ tái phát cao nhất. Can I ask a question? Do you know why the follicular form has the highest recurrent rate? Is there any reason? Actually, in histopathological data, the follicular pattern of the melanoma is very easy to invade into between the bone. So that's why it's very difficult to remove completely by the surgeon's eye. Only by histopathological eye can do it. Yeah. Cái tổn thương giải phẫu bệnh dạng nang á, thì thầy có nói là vì trên giải phẫu bệnh thì nó rất là cái tế bào u rất là dễ xâm lấn vào trong mô xương, vì vậy nên là khi mà mình loại bỏ khối u bằng phương pháp phẫu thuật thì rất là khó để có thể lấy được hết tất cả cái loại khối u nhỏ rất là nhỏ trong xương ấy, mình không thể lấy hết được tất cả các tổn thương. Vì vậy trường hợp mà bệnh nhân có tổn thương dạng nang thì là tổn thương giải phẫu bệnh dạng nang ấy là loại mà dễ bị tái phát nhất sau khi phẫu thuật. Còn một câu hỏi nữa. Do you use any chemical inside the lesions after dressing? Do you think the lesion can change to malignant after dressing many times? Yep. Actually, we don't use any chemicals like cardinal solution or other cryosurgery. But maybe more than 100 patients are treated by dredging method, and we experience only 2 patients has malignant transformation. So that's why we don't think the dredging method caused the malignant transformation or other worse things. Câu trả lời của thầy đó là ở trường đại học của thầy, tất nhiên là mỗi một trường đại học thì sẽ có một phương pháp điều trị khác nhau, nhưng ở trường đại học Hokkaido thì các bác sĩ ở đây không có sử dụng bất cứ loại hóa chất nào trong điều trị u men ạ. Và thứ hai đó là thầy có nói là các thầy đã điều trị hơn 100 bệnh nhân u men bằng phương pháp bảo tồn này, và chỉ có khoảng 2 bệnh nhân là có biến chuyển dạng ác tính. Vậy nên là rất là khó để nói rằng là có sự chuyển dạng ác tính nếu mà mình có điều trị u men bằng cái phương pháp mà phẫu thuật nhiều lần này ạ. Theo ý kiến của thầy đó là không có liên quan chuyển dạng ác tính giữa phẫu thuật và điều trị bằng phương pháp bảo tồn ạ. Còn một câu hỏi nữa của thầy Chi Phương là kỹ thuật xử lý thế nào khi tiếp cận bó mạch thần kinh răng dưới? Mời bạn Trang dịch cho thầy. When the tumor is approached the inferior alveolar nerve, how can you manage that? That's a very nice question. Thank you. Actually, the alveolar nerve is always preserved with the pressure type of a neuroblastoma. But sometimes the tumors cover all of the nerves. We dissect the nerve. So that's our technical procedure. Thầy có trả lời đó là khi mà trường hợp mà nếu mà có thể bảo tồn được thì các thầy sẽ cố gắng là bảo tồn cái ống thần kinh răng dưới nhất có thể. Trong trường hợp mà cái thần kinh răng dưới lại bị bao bởi cái khối u này bao trọn hoàn toàn ấy, thì trường hợp mà về mặt kỹ thuật là không thể nào mà mình có thể bóc được khối u ra khỏi thần kinh ấy, thì các thầy sẽ cắt cả cái thần kinh răng dưới đã. Còn câu hỏi nào của các bạn đồng nghiệp nữa không ạ? Do thời gian thì cũng đã gần hết, thì ban tổ chức xin phép được dừng buổi chia sẻ của báo cáo viên tại đây. Nếu có câu hỏi nào mà các bạn muốn hỏi thêm thì có thể gửi đến hội nghị hoặc là gửi email trực tiếp cho thầy. Thank you for your contribution. We look forward to your new studies in the future.
On behalf of School of Dentistry, we would like to send Professor Yoichi Ohiro the certificate and congratulations. Cảm ơn bài báo cáo của thầy rất là tuyệt vời về cái phương pháp điều trị u men hàm dưới. Thank you. ありがとう、トラン。助かったよ。はい、すみません。いや、最初はどうなるかと思ったね。はい、それはちょっと大変だった。ダメだ。Phiên báo cáo của Zoom 2 sáng nay thì xin phép được kết thúc tại đây và xin mời quý vị đồng nghiệp và các bạn học viên, sinh viên thì quay lại với Zoom 2 vào lúc 13:30 chiều nay để nghe các báo cáo tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn.